Xin chào các bạn đã đến với kênh YouTube của Ngọc Huyền. Đây đó châu Âu cuộc sống Áo. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã luôn ủng hộ và đồng hành cùng Huyền. Cảm ơn rất nhiều. Hôm nay mời các bạn cùng Huyền vào bếp để làm món thịt heo quay. Ở đây Huyền mua 2 loại thịt, thịt ba chỉ và thịt đùi là 3,5 kg. Đầu tiên Huyền đã rửa sạch sẽ hết. Bây giờ mình đem đi mình trụng nước nha các bạn. Trong phần trụng nước sôi cho cái da heo được chín, mình cho 2 muỗng muối nha. Sau khi phần da được 2 phút hay 3 phút, các bạn lật qua cho phần bên kia cũng 2 phút hay 3 phút. Mình làm cho hết tất cả 3,5 kg nha. Chủ yếu là mình trụng da để một chút mình xăm trên cái làn da dễ hơn. Mình trụng cho đến khi nào hết phần thịt nha các bạn. Sau khi các miếng thịt đã được trụng nước sôi, bây giờ mình đem vô Huyền cắt ra để mình ướp gia vị. Mình cắt tùy theo nha. Các bạn có thể cắt dài hoặc cắt ngang. Cắt ngang thì dễ hơn. Đừng cắt đứt nha. Cắt khoảng 2/3 miếng thịt là được, để ướp cho nó thấm gia vị. Ở ngoài siêu thị của Tây cũng bán một cái thịt ba rọi. Họ đã nướng sẵn là 25 euro 1 ký. Nhưng họ không ướp giống như người Việt Nam mình. Họ chủ yếu là chỉ ướp muối, tiêu và đường. Họ không xài bột ngọt và không xài ngũ vị hương. Cho nên tự ở nhà mình làm sẽ ngon hơn ở ngoài tiệm. Các miếng thịt đã được cắt xong hết và bây giờ bắt đầu mình ướp gia vị. Gồm có 3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng bột ngọt, 1 muỗng cà phê bột gừng, 1 muỗng cà phê ngũ vị hương, còn đây là bột điều màu. Huyền sẽ cho 1 muỗng cà phê và nước tương. Muỗng cà phê Huyền cho 7 muỗng cà phê nước tương. Và 5 tép tỏi. Tiêu Huyền cho 1 muỗng cà phê tiêu. Tất cả gia vị đã xong. Bây giờ mình chét lên trên thịt để ướp. Thịt sau khi ướp xong, mình sẽ để đó cho thấm thịt khoảng 6 tiếng. Nếu mình muốn ăn gấp, mình có thể ướp mặn một chút. Mình cho tí muối. Sau khi ướp thịt xong, bây giờ bắt đầu mình gói giấy bạc. Và mình sẽ để đó khoảng 6 tiếng rồi mới đem vô bếp để mình nướng. Mình để phần da ở trên, phần thịt ở dưới. Cứ quấn giấy bạc như vậy
cho đến hết nha các bạn. Và lau trên da cho khô, ráo. Các phần thịt Huyền cũng đã cuộn giấy bạc xong và lau cho khô. Còn đây là phần nước để mình chét trên mặt da để cho nổi phồng lên, gồm có 2 muỗng giấm, hoặc 3 muỗng. Và 1 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên. Và chét trên mặt da heo. Bây giờ đến phần cuối cùng là mình lấy ghim, nĩa hoặc đầu dao nhọn để mình đâm xuống khắp da. Sau khi đã xong, mình chét giấm và muối trên mặt da. Khi nào các bạn thấy khô sẽ chét tiếp. Chét nhiều lần, 5 lần, 7 lần, 8 lần. Càng nhiều thì da nó sẽ nổi phồng nhiều. Khi nào khô các bạn mới chét tiếp. Và cứ như vậy cho đến hết. Phần thịt heo quay Huyền đã để ủ được 6 tiếng đồng hồ và da cũng đã khô. Bây giờ bắt đầu Huyền đem chuẩn bị để bỏ vào bếp để nướng. Thời gian nướng heo quay khoảng 1 tiếng rưỡi ở nhiệt độ khoảng 180 độ. Sau khi nướng được 1 tiếng 30 phút, phần heo quay đã xong. Các bạn xem rất là nổi và ngon. Huyền nướng 2 phần, phần thịt ba chỉ và phần thịt đùi. Bánh hỏi Huyền cũng đã luộc xong và đã chuẩn bị xong, cùng với bánh mì và rau sống, cải chua, dưa leo, nước mắm để ăn cùng với bánh hỏi. Nước mắm Huyền làm nước mắm chua ngọt, tùy theo gia vị của gia đình nha các bạn. Và phần thịt heo quay sau khi nguội một chút, Huyền cũng đã chặt nhỏ ra. Nhìn rất ngon nha các bạn, da nổi phồng. Video về cách làm thịt heo quay ăn cùng với bánh hỏi và bánh mì xem như đã xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn các bạn vào video kỳ tới. Bye bye các bạn. Bye bye.